Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Năm nhất tôi đã ký một hợp đồng với sói xám cấp độ thần thánh. Mọi người cười nhạo tôi vì ký hợp đồng với một con chó vô dụng. Chỉ vì hệ thống không thể phát hiện ra sói xám có tiềm năng phát triển. Điều này khiến tôi bị coi là người điều khiển thú tệ nhất lịch sử. Thì ra trên thế giới này căn bản không có phim hoạt hình của Hỉ Chi Lang. Vì vậy, tất nhiên họ không biết sói xám là gì. Nhưng lớn lên xem phim hoạt hình này tôi biết. Sói xám không chỉ có nhiều dạng biến hình, tất cả tài năng đều đạt đến cấp 3 AC đáng sợ. Kẻ địch càng mạnh, sức chiến đấu càng khủng, có thể làm bất cứ điều gì. Khi yếu thì chỉ là một ca lâm nhỏ cấp S. Sói xám hiện tại dường như đang ở trạng thái này. Thực ra cách làm cho sói xám vui lên cũng rất đơn giản. Tôi hơi cúi người xuống rồi nói: Sói xám, cậu có biết đây là thế giới như thế nào không? Không biết và không muốn biết, đừng làm phiền tôi. Sói xám ngẩng khuôn mặt mệt mỏi lên. Tôi không hề để tâm mà vô tư nói: Ở đây khắp nơi đều là cừu béo. Cắt thịt chân cừu thành miếng thịt mỏng đặt vào nồi lẩu nóng trong 8 giây. Lại còn có nước chấm hỗn hợp làm từ bột mé ớt. Ngoài ra chân cừu còn dùng gừng, hành tây, rượu nấu ăn cùng với gia vị nướng hương thảo ướp với sốt hàu. Đặt nó trên lò nướng. Lòng cừu xào hành lá mềm và sảng khoái. Sói xám nghe xong mà cố gắng nuốt nước miếng. Thịt cừu còn có nhiều cách ăn như vậy sao? Có phải đang lừa tôi không? Vị vua vĩ đại trên đồng cỏ xanh này không dễ lừa như vậy. Nói dối bạn làm gì chứ? Là một con sói, không thể chưa từng ăn thịt cừu. Nói nhảm, đại vương đây ở trên thảo nguyên này nuôi cả một đàn cừu, ăn đến phát ngày rồi. Đưa bạn đi ăn thịt, có đi không? Tôi không muốn làm tổn thương lòng tự trọng của sói xám. Nhìn vào lòng bàn tay, lòng trung thành 60%. Sang qua sói cũng quá thảm rồi. Chỉ là nhắc đến thịt cừu thật sự là vẫn chưa được ăn lại tăng thêm 10% lòng trung thành. Có thật không? Giọng của sói xám run rẩy, thậm chí còn nghi ngờ đôi tai của mình. Vừa gặp đã mời khách ăn thịt, không phải có âm mưu gì chứ? Tôi chỉ vào chiếc xe tải nhỏ đang chạy chậm. Trùng hợp là chiếc xe chở cừu đang hướng về thành phố ẩm thực. Tối nay sẽ đến sớm hỏi, nhà nào giết cừu sống, chúng ta sẽ ăn nhà đó. Sói xám choáng váng. Không đúng, đây chắc chắn không phải là thật. Dụi vào mắt thật mạnh. Lúc này xám quá mặt đầy vẻ hưởng thụ và khát vọng. Sự chán nản lúc đầu đâu rồi? Ngồi xuống nhặt một sợi lông cừu rơi trên mặt đất bỏ vào miệng và nhai từ từ. Chỉ cảm thấy cuộc sống của sói đạt đến đỉnh cao. Thuộc tính sói xám là thú mặt đất cấp độ động vật cấp 1. Khái niệm trình độ và tài năng hiện tại cấp CC. Nghiên cứu khoa học thiên phú, sự kiên trì không ngừng và khả năng phục hồi mạnh mẽ. Kỹ năng va chạm và cắn không giới hạn, lòng trung thành 80%. Ta mỉm cười và nhận ra mình vẫn chưa dốc hết sức. Trong nháy mắt, lòng trung thành đạt 80%. Thông thường, lòng trung thành đạt 80%. Con thú triệu hồi căn bản sẽ trung thành với người điều khiển và không thể trốn thoát. Thú triệu hồi có lòng trung thành đạt 90% sẽ tuân lệnh và thể tới chết. Thường rất khó đạt được. Còn có một thay đổi lớn nữa. Sói xám cuối cùng cũng quét sạch vòng loại yếu trở về cấp độ 3 AC. Quả nhiên dùng cừu béo kích động. Hiệu quả tốt hơn nhiều so với sự khuyến khích yếu ớt. Sau vài phút, cuối cùng sói xám cũng tỉnh lại. Với ánh mắt sắc bén và giọng nói chắc nịch. Bạn có búa, tô vít hay một số đồ điện cũ không? Bạn muốn làm gì? Tất nhiên là bắt cừu béo nhỏ rồi. Tôi chuẩn bị chế tạo một cỗ máy để bắt cừu. Tôi chỉ dùng một bữa thịt cừu đã khiến sói xám hào hứng chế tạo ra robot bắt cừu. Sau đó lao thẳng vào trong chuồng cừu. Không được, chuồng cừu chắc chắn có hệ thống phòng bị. Cần phải thêm vũ khí cho robot, súng không khí lượng tử. Ngoài ra còn có lớp phủ tàng hình và quá tải kích thước. Thêm một thiết bị treo trọng lực nữa. Dự kiến hoàn thành sản xuất trong 4 giờ. Sói xám đặt tay lên hông rồi nở nụ cười lớn đắc ý. Ở chuyên môn chế tạo robot bắt cừu, sói xám chỉ đơn giản là kết hợp của Phục Long và Phượng Sồ. Tôi nuốt nước bọt cố kiềm chế. Có điều để sói xám chế tạo ra một con robot, xem ra thực lực cũng rất tốt. Nằm ở một vị trí xa xôi phía đông thành phố, có một số trạm tái chế rác lớn. Tôi gọi một chiếc taxi, một người một sói đến trạm gom rác. Đứng trước một bãi rác cao như núi, sói xám với chân ngắn nhanh chóng rời đi. Chờ tôi 4 tiếng nữa, tôi nhất định sẽ quay lại. 4 giờ sau, ở trong góc của bãi rác, trong một cái lều thô sơ, thỉnh thoảng vang lên tiếng búa gõ tinh tinh tang tang. Ở giữa lều một chiếc xe bọc thép màu đen uy nghi và hùng mạnh. Khái niệm thiết kế của robot chủ yếu dựa trên Transformers, thêm nhiều loại vũ khí khác nhau của vành đai Thái Bình Dương. Không phải tôi không tin vào khả năng của sói xám, chỉ nghi ngờ thẩm mỹ của anh ta. Đây có phải tác động đáng sợ của nghiên cứu khoa học và sản xuất không giới hạn không? Lòng tôi thấy hơi bất an. Búa thật gõ ra robot. Người điều khiển thú có thể thừa hưởng một số tài năng của vật triệu hồi. Tài năng của tôi đã trở nên hiểu biết gấp 10 lần. Kỹ năng cơ khí thành thạo, không đến mức hoàn toàn không hiểu.
nhưng cũng chỉ là có thể miễn cưỡng nhìn hiểu. Còn về việc sao chép lại một con robot là hoàn toàn không thể. Không có khái niệm và trình độ nào cho sói xám. Bất kỳ ai cũng không thể. Tôi lấy cái búa trên hộp dụng cụ. Đầu búa bị rỉ và cán gỗ bị vỡ. Chính là cái búa mà cho ai cũng không cần. Co mấy cái vào tấm sắt. Nhiều mảnh sắt chồng lên nhau và tạo thành hợp kim siêu cứng với mật độ tuyệt vời. Trình độ bất ngờ chỉ đứng sau bộ giáp của hoàng đế. Đột nhiên có tiếng động điện tử phát ra từ trong lều. Chip thông minh robot bắt cừu đang tự kiểm tra. Đang kiểm tra dữ liệu robot. Kích thước robot nhỏ 5 mét có thể nâng cấp. Đầu tiếp nhận thông tin đàn cừu, thông tin điện tử và quang học bình thường. Lực đẩy, hệ thống hỏa lực, hệ thống chiến đấu trên không, hệ thống cân bằng bình thường. Hệ thống truyền năng lượng cánh tay phải thu lại và giao an rung động cao đi qua. Lúc này cũng vang lên tiếng báo động. Bình năng lượng còn dưới 30%, đề nghị thay thế thẻ năng lượng hạt nhân có kiểm soát. Tôi nhìn vào con robot có thể biến hình trước mặt. Bề ngoài thì bình tĩnh nhưng trong lòng thì vô cùng phấn khích. Nói là bắt cừu nhưng kết quả sói xám thực sự trả tay vào robot. Lên xe đi bắt những con cừu béo. Sói xám mặc áo khoác trắng không thể chờ đợi được nữa. Tôi mở cửa xe. Carbon không phải là khoa học viễn tưởng, các đường dây quấn lại với nhau. Nhưng dùng được là được rồi, cần gì đến xe đạp nữa. Bắt cừu gì chứ? Trực tiếp đến nhà hàng thịt cừu ăn sẵn không phải thơm hơn sao? Tôi đã tìm thấy một nhà hàng toàn cừu được đánh giá cao, gọi cho sói xám cừu 18 món. Cho dù là 5 con sói đầu đàn thống lĩnh bầy sói, tổ tiên mạnh nhất của sói xám cũng không có đãi ngộ tốt như vậy. Sói xám cảm thấy tôi đang nói dối nhưng lại không có chứng cứ. Bây giờ là 5 giờ chiều, 1 tiếng nữa đảm bảo cho bạn sẽ có thịt cừu ăn, hơn nữa là ngày nào cũng ăn. Tôi tự nhiên nhìn ra sự im lặng của sói xám rất có sức mạnh. Vừa đến nhà hàng thì một nhóm học sinh cấp 3 đi vào. Giang Dương đi phía trước, Trương Trùng lùi một bước bên phải. Bên trái còn có một cô gái tóc ngắn. 3 con thú triệu hồi, trong đó vua nhện sắt có cấp độ EC. Trương Trùng và nữ sinh đều là cấp Anh. Trình độ của học sinh theo sau đều là cấp B. Sau buổi lấy triệu tập, hiệu trưởng và người phụ trách cục kiểm soát quái thú mời họ đi ăn. Trương Trùng được mọi người xung quanh khen ngợi, cảm giác chưa từng có được thỏa mãn. Con thú triệu hồi của anh ta, sói cánh xanh không chỉ đẹp trai còn không màng đến địa hình. Nghe nói thành tích linh thú triệu hồi đứng đầu của tôi cũng là loài sói, nhưng không đến cấp B là rác rưởi. Mà trình độ của bản thân và người khác đạt đến cấp B có 80% xác suất thông qua. Gặp bản sao phù hợp thì có thể nhận được phần thưởng thử nghiệm tốt. Nói về khả năng thích ứng, nhện sắt của Giang ca là toàn diện nhất. Thú triệu hồi của Giang Dương không chỉ có tư cách cấp EC, bản thân còn là chiến binh lục giác. Đột nhiên Trương Trùng bị Giang Dương tát một cái. Chỉ vì bọn họ nhìn thấy vực thẳm bí mật đang đến. Người đẹp cấp Anh Lâm Vũ Thanh ngẩng đầu giải thích. Vực thẳm có thể xuất hiện bất cứ lúc nào và bất cứ đâu. Có thể mang lại may mắn, cũng có thể là quái vật khát máu đáng sợ. Chỉ thấy 3 con quái vật khổng lồ trong hư không đang ngược đãi ông chủ và người qua đường. Cắt cơ thể như cắt đậu phụ. Mọi người vội vàng nhìn về Uyên Văn trong lòng bàn tay. Uyên Văn mang theo sức mạnh của vực thẳm, có thể nhìn thấy chủng tộc và thuộc tính của quái vật vô chủ. Quái vật dị dạng, thuộc tính đạt cấp độ 9, trình độ F, kỹ năng cắt ăn mòn. Thực ra nó đến từ thế giới đột biến. Chiếu sáng lê sư khiến các sinh vật trên hành tinh biến dạng dữ dội, nó cũng đột nhiên trở nên mạnh mẽ hơn. Trong khi đó, lối vào bên trái của phố ẩm thực, tôi bị cảnh sát giao thông kiểm tra xe. Chỉ vì xe bọc thép do sói xám chế tạo không chỉ kích thước phóng đại mà còn chưa có biển số. Tuy nhiên, khi kiểm tra lại có một con quái vật tấn công. Bên trong xe bọc thép có tiếng cảnh báo chói tai. Báo cáo Zeda đang báo động cho bạn. Phát hiện quái vật không rõ ở phía trước 900m đang săn bắt cừu béo. Zeda thất bại với quét quái vật. Đang phát triển phương án cứu hộ, có tổng cộng 4 phương án, xin vui lòng chọn phương án cứu hộ. Sói xám kinh hãi, lại có đồng nghiệp tranh cướp cừu béo. Không thể tha thứ được. Chọn cả 4 phương án rồi, đại vương ta không cho phép có kẻ cướp cừu tồn tại. Tôi không nói nên lời nhìn sói xám, bình năng lượng chỉ còn 29%. Chọn cả 4 phương án là muốn làm một người đàn ông đích thực trong 1 phút sao? Thật là liều lĩnh. Tôi với tay ra ấn vào nút biến hình, tôi không có định chọn bất kỳ phương án nào cả. Chỉ đơn giản là không tin vào khả năng chiến đấu của sói xám. May mà tôi có cùng trình độ cơ khí và khả năng hiểu biết thiên phú gấp 10 lần với sói xám. Nhưng thứ này đủ để tôi điều khiển robot một cách thành thạo. Khu ẩm thực phía bên kia là trung tâm trận chiến. Giang Dương, Trương Trùng và Lâm Vũ Thanh triệu hồi các loại thú, khó có thể chống lại sự tấn công của quái vật. Trong lòng thì là âm thầm cầu nguyện cao thủ mau tới. Cũng chính lúc này, quái thú biến dị mở miệng và nhổ ra chất nhầy màu trắng. Mạng nhện điện tử và hạt giống ký sinh bị tiêu diệt trong tiếng la hét. Sau đó, con thú biến dạng gầm lên và lao tới, sắp tiêu rồi. 3 người trong lòng đang nháo nhào lên. Đối mặt với con rồng bay của kẻ thù, bọn họ chỉ mong giữ lại toàn bộ cơ thể. Ở thành phố ẩm thực thông thường ít nhiều gì cũng có thể thấy người điều khiển thú cấp cao. Hôm nay không biết chuyện gì xảy ra mà 2 phút trôi qua rồi vẫn không có ai đến cứu. Trong lòng Giang Dương là tồi tệ nhất. Anh ta là thiên tài thành thạo triệu hồi thú cấp EC.
Nếu vượt qua thử thách thuần hóa thú một cách an toàn thì sức mạnh có thể tăng lên đáng kể. Hoa khôi Lâm Vũ Thanh cuối cùng cũng không kiềm chế nổi nỗi sợ hãi trong lòng mà phát ra tiếng hét chói tai. Tiếp theo đó là tiếng dao sắc bén cắt xương. Tôi chết rồi sao? Lâm Vũ Thanh thầm nghĩ, nhưng tại sao không cảm thấy đau? Mở mắt ra nhìn thấy một con robot hùng mạnh và uy nghi cầm thanh kiếm tuyệt đẹp. Xuyên qua đầu con quái vật và ghim chặt nó xuống đất. Lúc này ba người đã sớm trở thành những người hâm mộ nhỏ của tôi. Họ cổ vũ cho tôi và quyết tâm trở thành một bậc thầy vĩ đại như tôi. Và tôi trong buồng lái robot với vẻ mặt kỳ lạ. Hai người trong buổi lễ triệu hồi này không phải rất kiêu ngạo sao? Sao bây giờ lại hành động như chó liếm vậy? Phía sau còn có hai kẻ thù. Soi Sám nhìn màn hình chiếu và vội vàng nhắc nhở, chuyện nhỏ. Tôi khéo léo điều động hệ thống hỏa lực. Giây tiếp theo pháo năng lượng màu xanh ngưng tụ thành một quả cầu ở miệng súng. Pháo giết người bằng ánh sáng ma thuật. Hai con quái vật thậm chí còn không để lại tiếng hét đập xuống đất. Một phát pháo tiêu hao 5% năng lượng, tổng tiêu thụ 10% năng lượng. Nhưng tôi ngạc nhiên nhìn xác con quái vật. Sao lại phát nổ chứ? Hơn nữa còn nổ 2 lần, tỷ lệ bùng nổ này cũng quá cao rồi. Một là miếng dán kim loại chất lượng thông thường để tăng cường tuổi thọ cơ học, tăng nhẹ khả năng chống ăn mòn. Một cái khác là chìa khóa thử nghiệm chất lượng hiếm có, sử dụng trong thử thách thuần hóa thú có thể chuyển vị trí cụ thể. Tôi đặt hai đạo cụ vào kho đồ rồi rời đi. Nhìn cảnh robot giết chết quái vật từ trên trời rơi xuống rồi rời đi một cách bình thản trong tiếng bàn luận. Sau khi rời đi, chúng tôi lại đến cửa hàng thịt cừu. Soi Sám cuối cùng cũng có được bữa tiệc cừu trọn vẹn như mong đợi. Soi Sám ăn phấn khích đến mức không thể ngừng khóc. Trong khi tôi ở bên cạnh kiểm tra đạo cụ, khóa thử nghiệm có chức năng chuyển tức thời tới vị trí cụ thể. Xương kim loại chứng minh sự tồn tại của thử nghiệm. Robot chà sát tay kim loại chứng minh khả năng của Soi Sám. Chỉ cần có kim loại, nó có thể tạo ra phép màu, biến xe đạp thành xa máy. Hay là phát triển ổn định và vượt qua thử thách thuần hóa thú trước, tôi hơi khó lựa chọn. Có lẽ vẫn nên nghe ý kiến của Soi Sám. Soi Sám bên cạnh đang nhiệt tình mời tôi ăn thịt. Chúng ta một người ăn no cả nhà không đói, muốn ăn thế nào thì ăn thế đó. Tôi cố tình nhấn mạnh 4 chữ cả nhà không đói. Đột nhiên miếng thịt cừu trong tay Soi Sám rơi xuống đất. Soi Sám dường như không để ý, trên mặt đầy sợ hãi và lo lắng. Vợ à, em đang ở đâu? Soi Sám cuối cùng cũng nhớ đến sói đỏ. Không phải cố ý quên nhưng là trong thời gian ngắn trải qua quá nhiều. Bây giờ cuối cùng anh ấy cũng có được thứ mình mong ước. Thịt cừu mà chỉ có trong mơ đó vợ vẫn chưa được ăn. Thì ra anh còn có vợ à? Tôi mặt đầy bàng hoàng nhận ra, khi bước vào thử thách thuần hóa thú, chúng ta sẽ bỏ cuộc. Như vậy chúng ta ổn, mọi người đều ổn. Soi Sám định thần lại, ánh mắt kiên định lớn tiếng từ chối. Một khi quay trở về, ngay cả cừu cũng không bắt được. Cho nên hắn chỉ muốn đón vợ tới. Vì điều này, dù cho là làm trâu làm ngựa hắn cũng không tiếc. Tôi nói với Soi Sám chỉ có hai cách. Một là trong thời gian tôi lên được cấp 7 thì sẽ tăng linh thú triệu hồi. Hai là trong thử nghiệm thuần hóa thú, chỉ cần đứng trong top 10. Một vật phẩm huyền thoại bổ sung có thể được chỉ định một danh mục cụ thể. Vòng triệu hồi mở rộng có thể triệu hồi vợ anh. Nghe xong, Soi Sám nhe hàm răng sắc nhọn ra. Ai ngăn tôi gặp vợ tôi sẽ giết người đó. Sau đó, anh ta thu lại sự hung dữ và hỏi một cách nịnh nọt. Tôi nên đặt bộ xương kim loại lên bàn để Soi Sám bắt đầu phân tích. Thời gian thử nghiệm là 10 ngày. Muốn có tên trong danh sách thì phải chạy đua với thời gian để giành lấy tài nguyên. Vì thế nguồn cội liên quan đến đạo cũ là rất quan trọng. Soi Sám nhặt khối lập thể màu trắng bạc lên. Thông tin lóe lên trong mắt. Mật độ cao và năng lượng đặc biệt. Có thể trực tiếp điều khiển robot nếu nó được sử dụng để chế tạo. Chức năng từng bộ phận sẽ có bước nhảy vọt về chất lượng. Ngoài ra, nó rất phù hợp cho sản xuất robot hàng loạt. Không cần nói thêm nữa, chúng ta hãy đến trạm rác để kiểm tra thông số chi tiết. Nhưng ngay trước khi chúng tôi thì lại gặp ba người Giang Dương, Trương Trùng, Lâm Vũ Thanh. Trương Trùng không ngừng khoe khoang với tôi về trải nghiệm vừa rồi. Tôi vừa chiến đấu với người bên cạnh tiền bối đó. Sau khi nghe tôi càng không nói nên lời, nhảy ra khỏi đám đông, mở cửa xe rồi rời đi. Lâm Vũ Thanh hơi nhíu mày, bắt đầu tìm kiếm video vừa rồi. Sau đó mọi người trừng to đôi mắt, trong lòng đầy sự kinh ngạc khó tin. Lâm Vũ Thanh cũng vì vậy mà càng muốn hiểu tôi. Soi Sám bận rộn cả đêm hút chất lỏng màu xanh lá cây từ trong ống thủy tinh nhỏ lên bộ xương kim lại. Nhưng Soi Sám lắc đầu nhẹ, vẫn thấy chưa đủ. Đêm qua, anh ta đã sửa đổi và thử nghiệm. Sau khi thử nghiệm bản sao, robot bắt cừu có thể nhanh chóng lắp ráp thành dây chuyền sản xuất bắt đầu tiêu diệt và thu thập điểm. Tôi nghe xong cười không ngậm được mồm. 10 ngày thử nghiệm, sức mạnh quân sự của chúng ta càng lớn thì lợi thế về điểm số cũng lớn theo. Còn khoảng 2 giờ nữa để bản sao vào nghỉ ngơi một chút. Khi thời gian đếm ngược đến cuộc thi thử nghiệm thuần hóa quái thú kết thúc, thử nghiệm sắp bắt đầu. Chào mừng đến với vực thẳm, vào mục dùng thử để xem nó có sử dụng được không. Tôi chỉ kịp trả lời một câu thì được chuyển đến vị trí hiện tại.
Nguồn gốc của nhu cầu bóp méo và thành phố mẹ có 4 cấp độ. Độ khó thử nghiệm là bản sao đặc biệt. Nhiệm vụ 1 là sống sót trong 10 ngày. Nhiệm vụ 2 là nhận được 2 điểm. Đây là bản dùng thử pha trộn giữa 3 phong cách của sự biến dạng, khoa học viễn tưởng và nghe. Theo thông tin mà Uyên Văn đưa ra, cực quang bí ẩn chiếu sáng hành tinh. Chỉ trong 3 ngày qua, mọi thứ thay đổi và nền văn minh đã biến mất. Cái eo của tôi, soi xám vừa kêu vừa ấn vào lưng, lảo đảo đi về phía tôi. Chúng ta một người một sói để gió thổi tự do. Do sương mù quá dày đặc, sói xám trực tiếp thả robot thám tử. Khối lập phương có kích thước bằng bàn tay sẽ biến thành con nhện khi chạm đất. Một đôi mắt điện tử màu đỏ tươi nhìn lên nhìn xuống, hướng về phía vết nứt dài. Đột nhiên tiếng động của vật nặng rơi xuống đất làm chúng tôi gần như cùng lúc hướng đầu nhìn về phía xa. Một con quái vật dị dạng hình người đang cúi mình. Nó sử dụng tay và chân như con thú đang săn mồi. Trong nháy mắt, chúng tôi đã hoàn thành việc giết chóc, sau đó thông tin đột nhiên ập đến không ngừng. Tôi biết vật phẩm hợp kim lòng có thể nhận được khi giết quái thú dị dạng. Phần thưởng tiêu diệt đầu tiên trong thử thách là một hộp mưu sinh tồn hiếm có. Triệu hoàn thú sói xám cấp bậc tăng lên cấp 2. Đánh bại một con quái thú biến dạng được cộng thêm 16 điểm. Hiện đang đứng đầu bảng xếp hạng. Thời gian duy trì càng lâu thì phần thưởng càng hậu hĩnh, cố gắng duy trì. Tôi dặn dò sói xám đi đào hộp kim lòng. Còn mình thì chú ý đến 2 hộp mưu sinh tồn hiếm kia. Độ hiếm nằm ở giữa cấp độ của vật phẩm. Cũng là cấp độ cao nhất có thể đạt được trong điều kiện bình thường. Trong sách giới thiệu hộp mù thông thường hầu hết là thực phẩm, nước và các mặt hàng khác. Rất ít sản phẩm đặc biệt. Và danh sách phần thưởng giết người đầu tiên chúng không tồn tại cùng một lúc. Lý do đơn giản nhất ngoài việc giết chóc, khám phá, nhặt kho báu, trốn thoát, tất cả đều có giá trị. Tôi mở chiếc vali vàng trước mặt. Ngoài một số thực phẩm cần thiết để tồn tại, còn có một bản thiết kế dao găm hiếm có. Sau đó tôi tiếp tục mở chiếc vali thứ hai. Tôi cẩn thận kiểm tra kho đồ, cơ bản là không biết. Nhưng 2 cái dương mỗi cái đều có một đạo cụ hiếm có. Bản vẽ thiết kế dao găm, chất lỏng sửa chữa cấp độ hiếm. Cái trước cần phải tự tìm vật liệu, ưu điểm là nó có thể được sử dụng liên tục. Cái sau là đạo cụ dùng một lần dùng để cứu mạng, hy vọng không dùng đến nó. Ngay lúc này, sói xám điều khiển robot tiến lại gần. Màn hình trên cánh tay bật lên để thông báo cho tôi một tin tốt và một tin xấu. Tin tốt là có rất nhiều quái vật trong tòa tháp đôi này, chúng tôi không thiếu kim loại. Tin xấu là nếu chúng tôi không cẩn thận sẽ bị làn sóng sai lệch nuốt chửng. Tôi nhìn lên, nhíu mắt lại và cuối cùng đưa ra quyết định. Dù sao sóng gió càng lớn, thành của càng quý. Tôi nhấp vào màn hình hiển thị tỉ mỉ xem phân bố của thú biến dạng. Nếu không thể chủ động tấn công, cách tốt nhất là cưỡng chế đánh bắt để tạo ra sự náo động và khiến chúng tự xuất hiện. Tầng thượng của tòa nhà cao ngàn mét. Nếu thú biến hình tấn công từ mọi hướng, em là dù có robot thì tôi cũng không thể đối phó được. Trước tiên cần phải chặn các lỗ hổng, chỉ để lại cho đám thú một lối thoát thuận tiện để chờ đợi. Thứ hai, tiếng ồn tạo ra không thể quá lớn, mà nên cần từng chút một. Phát động quân đội trước, tôi nhéo mắt phóng to màn hình, đột nhiên hít một hơi lạnh. Trên màn hình, ở vị trí khoảng 40-50 tầng, chỉ có một con thú dị dạng đặc biệt ở trong phạm 1000 m rộng lớn. Do khoảng cách quá xa, tôi không có cách nào biết được thông tin của thú biến dạng, nhưng có thể kết luận rằng loài thú này thực sự rất mạnh. Giết tất cả các người chơi trên cùng cấp độ, tôi cũng tìm thấy một chỗ khả nghi. Sự phân bố của tòa nhà chọc trời này rất kỳ lạ, càng ở bên dưới lại càng mạnh. Sau đó tôi bắt đầu theo kế hoạch ngồi chờ đợi. Còn bản thiết kế thì đưa cho sói xám để chế tạo. Vật liệu chủ yếu bao gồm 2 hợp kim lỏng và xương kim loại. Nếu muốn nâng cấp robot, 2 lĩnh vực cần cải thiện là năng lượng và vật liệu. Trương Trùng bên kia vừa lên thì lập tức gặp phải một con thú cấp AC, vì vậy buộc phải rút lui. Nhưng khi anh ấy nhìn thấy bảng xếp hạng, anh vô cùng kinh ngạc mà không thể tin nổi. Bán hạ lại đứng đầu tiên, chắc chắn là may mắn. Rất nhanh lỗ hổng của sói xám đã được lấp đầy. Tôi lấy điều khiển từ xa và điều khiển con robot. Lò mổ mở cửa, tầng 1 được làm sạch dần dần. Vượt qua giai đoạn tích lũy một cách suôn sẻ. Vật liệu chủ yếu là hợp kim lỏng. Tổng cộng thu hoạch được 15 miếng hợp kim lỏng và 1 miếng biến dạng. Giết gần 50 con quái vật dị dạng. Về cơ bản đều là thú nhỏ cấp 4 đến cấp 6, tích lũy được 1384 điểm thưởng. Cuối cùng cấp bậc của sói xám thành công lên cấp 5. Mà cấp 10 mới mở ra vòng tiến hóa đầu tiên. Tôi tiến hành kế hoạch trong đầu một cách có trật tự. Mặc dù không thể làm gì cụ thể nhưng việc phân tích tình hình phải chính xác. Robot bất cửu đã bị mài mòn, để lộ ra tấm bảng điện tử. Thêm vào đó, thiếu năng lượng nghiêm trọng, không thể tiếp tục chờ đợi, cần sửa chữa khẩn cấp, tạo thêm một lô robot thông minh. Không chỉ tăng hiệu quả bùng nổ, cũng có thể bảo vệ sự an toàn của bản thân. Làm thế nào để đảm bảo an toàn trong chiến đấu là khóa học bắt buộc đối với mỗi người thuần thú tiêu chuẩn. Tôi có 2 phương án ứng phó. Đầu tiên là dọn sạch không gian an toàn để điều khiển từ xa. Tiếp theo là chế tạo robot chuyên dụng, sợ có tai nạn bất ngờ không có lực lượng bảo vệ.
Sau khi dọn dẹp tầng 1, chỉ số an toàn của tôi tăng lên đáng kể, sau đó chuẩn bị bùng nổ. Soi sám gật đầu rồi vội vàng làm việc. Đi theo tôi, anh ấy đã được ăn món thịt cừu hằng mơ ước. Tôi tin rằng không lâu nữa, người vợ sống cực khổ bao lâu của anh ta cũng có thể ăn thịt cừu. Thủ đô của đế chế dưới sự cai trị của các bên trong studio với trang trí đơn giản, có một cô gái da trắng và xinh đẹp. Cô ấy tên Cung Diệp Nhĩ, 19 tuổi, là tân sinh viên của trường đại học hàng đầu. Cô ấy trong cuộc thử nghiệm thuần thú năm ngoái, đứng đầu cả nước và đứng thứ 2 thế giới. Sở hữu linh thú triệu hồi cấp ICC, sử dụng tài năng hợp nhất và biến thành pháp sư lửa chỉ trong vài phút. Có nghĩa là không có nhiều quái vật ở vùng đất đó. Nếu không cô ấy có thể dễ dàng giành được vị trí đầu tiên với sức mạnh dữ dội của mình.